Bên này nó có con tấm này không anh? Bên này nó có con tấm này không? Nguyên tấm lớn này nè. Nguyên tấm lớn này vừa. Tự động hết này. Sơn cắt sơn tung. Cái lò lõm mà, cái lò nó thối mà. Nó mút. Nè, sau khi cắt xong rồi nó được như này nè. Đẹp chưa? Quá đẹp luôn. Một tấm sắt lớn cắt thành hình này quá đẹp. Cái này chỉ cần mài xong rồi sơn sửa lại tí nữa là xong. Sơn rồi ghép vô là xong. Đây là cửa cuốn. Hoa văn nhiều mẫu mã đa dạng tùy mình chọn.